xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cách xa đời chờ, đường xa nhà vang tim phao vui theo kiều hoa có đôi phù dễ. Còn trong đời bạn bè dăm bên và ngoài xa đã xa biệt rồi đâu. Mùa xuân này anh sẽ cưới em luôn. Đừng lớn đó, đừng lớn đó. Đầu non đứa bên vườn suối nhờ mấy trời rồi mình đưa tính rằng mùa xuân đã lên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa xa, tình dân muốn ngàn em lo gì người xa. Mùa thu sẽ chết, mùa đông rồi quá mau, ngày vui đến không gian rồi vào xuân. Mùa xuân này ta sẽ có nhau, nhớ ngày vui áo em màu vàng, màu anh hùng tô thắm sáng già, hay màu yêu ngát trên đồng lúa, màu huy hoàng diệu dàng quê hương vào đầu xuân chữa chan truyền tình đôi mình. Xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cách xa đời chờ, đường xa nhà vang tiếng pháo vui theo kiều hoa có đôi phù dễ. Còn trong đời bạn bè dăm bên và ngoài xa đã xa biệt rồi đâu còn. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, nụ hoàn xa chắc không được mời, đường chim trời đây đó bốn phương đầu non đứa bên vườn suối nhớ mấy trời rồi mình đưa tin rằng mùa xuân đã lên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa xa, tình dân ngút ngàn em lo gì người xa. Mùa thu sẽ chết, mùa đông rồi quá mau, mùa xuân này ta sẽ có nhau, nhớ ngày vui áo em màu vàng. Tôi diễn cho con như năm chú hôn bên trai, năm đồng để trước rồi chuẩn bị cho tiên, sau ai hỏi thảo xin kính định. Mùa xuân này ta sẽ có nhau, nhớ ngày vui áo em màu vàng, màu anh hùng tô thắm sáng già, hay màu yêu ngát trên đồng lúa, màu huy hoàng diệu dàng quê hương vào đầu xuân chữa chan truyền tình đôi mình. Màu huy hoàng diệu dàng quê hương vào đầu xuân chữa chan truyền tình. Cái lễ là khai đăng và thiện đăng những quyết định chấp lễ. Lễ của bên nhà đó.
đi. Dạ, dạ. Còn về cái phía bên coi như nhà gái thì giao quyền là cho nhà gái sắp xếp rồi làm thứ tự gì theo bên nhà gái cứ làm ha, thì để cho nó là hết. Bên nhà trai thì cứ dạ, dạ, dạ. Dạ. Xin cho phép làm cái dạ. Nói cho xong đi. Dạ, dạ. Thì kế tiếp xin đại diện cho bà nhà ta kính trình bà nhà gái để ông bà đã ông bà gia đình đã xong lên chúng ta khai đăng đã xong đến cái phần bà sinh tiền thì xin kính trình là cái phần giới thiệu bên bà nhà ta cho nhà gái để biết để chào hỏi thân mật thì xin giới thiệu đây là bà nội kể à, ở đây là ông già, ở đó là bà ngoại, còn đó là dượng cũng như cũng là đại diện cho cha đi, cha nuôi đi. À, vậy là đây là mẹ của chú kể cho bên nhà gái để biết cái trao đổi kỹ vấn đề cái tham gia để biết nha. À, vì cái thằng nhà trai thôi mình cái này nó rút ngắn là gian cái còn nhiều lắm. Còn nhiều cô bác ngoại mà thôi mình giới thiệu cái đại cái lớn thôi đó thì xin kính trình coi nhà nhà gái chấp lễ cho ông dâu tôi ông Tư phượng cái này ông Tám ngoài đó ông Út cô dâu tôi là Dũng coi như cái phần mà để hai bên để mình thỏa tình để trao đổi với nhau là xong cũng như là bạn trai gặp bạn gái luôn để chào hỏi đó là xong tới cái tiếp là coi như dưng đủ báo hiếu ông bà hai bên sẽ tìm cái này cũng là xin phép đại diện họ nhà gái xin mời cô dâu ra đi dưng đủ ngày hôm nay anh đã ở đây bước bên cạnh em cầm tay em đưa lời hát vang mừng ta hạnh phúc lòng vui lắm em biết không em hôm nay anh đã là chú rể được yêu em và được em yêu thì cũng xin kính trình hai họ bữa nay đến coi như cái đến dưng rượu để ông bà xin tiền thì về phía cô dâu dâng bên cho chú rể còn chú rể dâng cho bên cô dâu còn gì vui bằng nhiều năm qua anh đã ước ao có ai kề bên cùng chia nhau ngọt bùi đắng cay buồn vui cuộc sống và em đến như nắng lung linh em đã cho tim anh rung động em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh ngày hôm nay anh là chú rể sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách. Rồi cái phần ông bà đã xong thì bây giờ đến cha mẹ hai bên coi như mình nói mình đốt thời gian chút đi. Hay bị gì có ông bà mới tới có cha mẹ thì có những cái gì chứ cha mẹ hai bên thì cha mẹ hai bên. Rồi hai ông gia cùng vô. Trời ơi, nặng rồi. Nghe quân hết đi. Rồi, cái xe cũng giữ vậy. Đó. Thì cũng cái tiếp xin kính trình coi như cái làm cái lễ và giao tiên xong rồi thì cái phần coi như
tặng quà cho con dâu. À, đại diện cho họ nhà ta chương trình cho họ nhà gái thì bây giờ đến cái phần nội dung thứ tư là để quà tặng cho cô dâu này, trong đó là bông rồi trang sức cho cô dâu, thì xin chương trình bên họ đưa tập cho này chấp lại cho xin chương trình. Thì còn đến hôm nay á thì được cái thống nhất của hai bên giữa nhà bên trai và bên gái có cái thông qua cái nội dung tiền tử đã chuẩn bị tham khảo trước một bước. Cái này cũng xin phép đại diện nói lên để cho thấu hiểu mà cho hai bên đã có bàn bạc trước. Trong này là giữa đồng hữu của Xuân Gia không có công khai, mà cái nhu cầu muốn công khai thì họ nhà ta nhờ công khai. Đã thu già đã có bàn bạc rồi thì cái này xin bên cảm để chấp để cho, còn muốn trình thì cũng trình trình nữa xin họ nhà ta mấy người gái. Dạ dạ coi như phần nào ra phần ấy cụ thể à, thì đã Xu Gia đã có đồng thuận với bàn bạc thống nhất rồi, không có trình công bố lên à, mà cái nhu cầu này, bây giờ cũng thưa với quý quan khách và ông bà coi nhà bên muốn trình à, trình thì trình, còn không trình cái này để Xu Gia đã bàn bạc rồi thì xin phép ở đó cũng đề xuất để cho hai bên nắm luôn thì xin kiến nghị. Hãy cho anh những ngày hạnh phúc và những đứa nhóc ê à nói cười dưới ngôi nhà nhỏ xinh của hai chúng ta. Ngày hôm nay anh là chú rể khẽ hôn đôi môi ấm áp em cười giữa bao người đang chúc cho ta ngày hạnh phúc. Cảm ơn gì nữa nữa đeo hả đeo bông đâu con bắt đầu trang điểm sống quần áo gì đó thì tùy con mẹ tôi đi lấy cho mẹ hai mẹ đeo dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Nhiều năm qua anh đã ước ao có ai kề bên cùng chia nhau ngọt bùi đắng cay buồn vui cuộc sống. Và em đến như nắng lung linh, em đã cho tim anh rung động, em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh. Ngày hôm nay anh là chú rể sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành, ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách. Hãy cho anh những ngày hạnh phúc và những đứa nhóc ê à nói cười dưới ngôi nhà nhỏ xinh của hai chúng ta. Ngày hôm nay anh là chú rể khẽ hôn đôi môi ấm áp em cười giữa bao người đang chúc cho ta ngày hạnh phúc. Cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn quà tặng may mắn cô dâu xong. Thì kế tiếp là chương trình đã sự đồng thuận của hai bên thì đã có tiền có một bàn hôm nay cái lễ kính hôn và cái lễ thành hôn sắp tới đã có thiệp
trình ra sáng hai họ còn cái công khai đó là coi như đã giữa hai bên đã có bàn đã từng bố giáp thì đó là cái phần đó là nội dung cái trình tự đã được sắp xếp trước báo cho cái này là đồng thời hai bên nha chứ cái này đúng chơi người ta phải trình hả cái phần lễ của bên họ nhà trai chưa đưa rồi đây còn cái cưới thì để chưa để cho nó chưa nó để xem cước chưa thì kêu muốn sẵn cái dịp đây thì coi như xin phép bên quý tộc họ thằng gái cho phép thì mình trình luôn dạ. Thì cái này cũng có cái sự đồng thuận bên họ nhà gái nhà trai nha thì cái phần đến thì đã xong thì cái bên những cái gì là mình phải làm khi có ông bà có tổ tiên có thành nhân của mình thì xin phép nhường lại cho bên gái làm theo cái trình tự bây giờ tôi nó cũng xin thưa xin phép vậy bây giờ phía là để người có đạo người không đạo cái đó do tình tự thì cái đó là xin phép cái đó là do nhường lại cho để cho mời tụi nó phải đi học hết á bây giờ dạ thứ hai về phải lên tới đi làm. Rồi hai cha cũng đi lại giùm con cảm ơn hai cha cũng đi luôn 1, 2 vô cạn luôn.
nhớ anh nhớ anh nhớ anh nhớ anh đi nhà có đi rồi nè. Đi nhà có đủ rồi chứ. Rồi nhận rượu hai chú cũng đi uống con đi hai chú. Rồi hai chú uống giùm con luôn nha. Tao kinh hai mày mình đừng la được con. Quyền ơi, Quyền đi đâu? Mình bơ nữa hả? Chú mời con chú đưa con phải cho anh sao nói anh muốn
hai đứa trong đời khi yêu yêu.
chẳng mực ta vẫn cứ đồng chơi. Anh nhất hành tinh nè, còn em nhất chẳng đời. Happy wedding.
nhạc sống sinh nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng viên nương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay chịu nhân sinh. Okay, okay, cái này vậy sao vậy hay hơn bà vỗ tay thôi thôi trời bỏ đũa cười đi đừng có nhai phải giờ có đi trời ơi đổ hàng chứ không mắc phải không có dũng không bên mặt kẹo mút lên phim còn xấu hơn nữa. Vậy là xấu mùa lá cao nha. Bây giờ nó nhảy với tới mùa lá cao. Mình với chúng ta lại đây với gia đình con rồi quà cho nhỏ hỏi con. Vỗ tay cái mấy bác với chú ơi. Rồi vô đi nè một. Cầm ly lên, cầm ly lên hết. Nguyễn Thiên đó là cầm cái đó đi. Đừng có quay phim mở nữa. Đang quay phim đi đâu. Đang quay phim mở thì quay phim mở đúng chứ. Đang quay hết luôn. Đẹp trai này là kinh chuyện à. Quay đi, quay đi, chưa. Anh vui đi. Anh vui chưa. Anh vui à. Cầm đi này không ơi. Cầm đi đi, cầm đi đỏ đi. Cho đỡ quên. Điều cháo nước rồi. Vẫn bên nhau như câu vấn trường. Này khăn
nhau sống sinh nhau vui quá vui, tiệc cưới mừng viên hương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhân sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người cũng trong năm thắm duyên đầu, mãi bên nhau cháu con đầy. Dùng tiếng cười vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta cũng say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi sân vui, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cao với trời. Thiệt là vui, đang cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi. Hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Vô, vô, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đa. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi. Hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xui rồi đó. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Vô, vô, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui,
cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà Ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày uống cho nó thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình bảo đảm là linh đình. Mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời. Đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi. Đầy những vàng trao nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi. Đầy những vàng trao chàng đến ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thật vui. Bà con ơi ra đây mà xem,
đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới vô rễ thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn trâu đóng vui thật vui. Con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn trâu đóng vui thiệt vui. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông
Qua bao nhiêu nỗi thân trầm,
Đức Chúa Trời có ba ngôi, mà ngôi thứ hai đã xuống đây làm người. Yêu nàng chim chân mà chúng tôi cho thiên hạ. Bấy nhiêu điều ấy cùng ra điều hôi thánh giai, thì con xin nhiễm dạng. Vì Chúa là đứng thông minh và chân thật vô cùng ra ban truyền cho hôi thánh nam em. Là Chúa con có trong cây nhiễm dạng, thì con nghe đến Chúa Giê-xu, thì Chúa sẽ ban ơn cho con như đang đến ở đời này. Cho ngày sau đang lên thiên đàng xem thấy mặt Đức Chúa Trời hưởng phước đời đời. Vì Chúa là đứng phép tất cả lòng thành vô cùng. Ra ban ơn xưa ấy chẳng có lẽ nào sai đáng ai. Đứng trong con trong lành vô cùng. Ai vì Chúa thì con thương yêu người ta chứ mình con vậy. Amen. Lạy mẹ Maria, mẹ Thiên Chúa, mẹ đồng trinh, đoàn con chung tiếng hát, chung tâm lòng dâng đời sống. Lạy mẹ Maria, mẹ nhân ái, mẹ hiền vinh, mẹ chính là nữ vương, là tràng sư, là mẹ con dâng mẹ đầy tâm hồn, đầy trí khôn. Ta đi dâng cả hiện tại với tương lai, đứng tiên con cương quý. Anh ơi có nhớ năm xưa những ngày còn thơ không ai nuôi làm lễ ông bà sinh nhật, vậy là con quyền bưng rượu mời ông mời bà nội và bà út. Hai bà đụng lên cái nào. Cháu cưới nha. Cháu được 5 năm hạnh phúc nha. Đưa cho ai đó. Người yêu ngày cưới của ông kìa. Rồi mời Dự Tư. Trời ơi, để cho con gọi sang cái nhau rồi. Ôi luôn ngày cưới à? Trương ơi, Dự Tư nó uống không được. Trương ơi, có luôn ngày cưới uống vậy hả? Hai.
dòm đã. Bác hai. Nhớ không dữ vậy? Nói là sao? Rồi con lúc lộn mời hai bà trên luôn. Một. Rất ít vậy. Rất nhiều người uống hoa. Rồi cháu này rất luôn, rất luôn. Mời về. Lâu quá, lâu ly nữa vô tư lâu quá, cũng bỏ giò bé này hả? Cô vô chưa xỉu, không xỉu trước rồi. Rồi đi đó, mời cô qua. Cô qua trắng đi. Cô qua bắt cái này đi á. Cô qua xỉu Kìa. Mỗi năm đưa kìa, lấy tiền trước đi. Mỗi năm mỗi một cái này là của mỗi năm nha. Một ly nữa rồi. Cái này của chị Chi nha. 2 ly. Cái này của cậu Chính. 3 ly. Cái này của anh Ba. 4 ly. Cái này của chị Thúy. Cái này của Mậu Bảy. Trời nóng đó. Cái này Mốt. Cô Út đâu? Mậu Út đó. Nóng ly cô Út luôn. Uống thêm ly nữa cho cô Út luôn, hết luôn. Mẫu cũng ngon lắm mà vậy, không nổi đâu con ơi. Hết được. Miếng nè. Không lẽ thứ mút làm được, mình làm được, làm luôn. Nước bật lên. Cười lên. Thưa ông Táp, tặng con món quà trong ngày yêu quý kiếm mấy chúng con là tâm hồn phúc. Đưa ông đủ ông Táp đó, lưng lưng quá vậy. Mắc nhiều quá chết đã mà. Hôm nay là ngày vui quy của cháu Mộc Quyền. Vậy là con cha với mẹ sinh thành con đã lớn con. Thì bây giờ con có biết lấy chi mà đền đáp công lao này. Giờ chỉ mượn đi rượu để nơi đất nghĩa cho cha với mẹ. Thì con cũng đi rượu mời cha.
vườn xôn xao, đất trời thay màu áo mới. Chương trình đại diện năm thứ năm nữ giới là năm thứ năm trai đến chương trình. Dạ, xin chương trình. Ngày vào xuân thanh thang xôn xao gửi nhau lời chào, chào mùa xuân năm nay vui hơn những mùa xuân qua. Chào mừng em năm nay sẽ có người câu chầu hỏi cưới, đâu có ai ngó lời yêu mình mà anh đào lê cưới. Thiên Chúa và của quý vị Phật tổ. Tôi đại diện cho gia tộc của nhà gái. Thì hôm nay họ nhà ta có tâm sống mâm phẩm phẩm vật. Thì trước hết thì nếu nhà gái chấp thuận cho một tràng pháo tay và xin khai quả. Xin phần giới thiệu thì cũng kính thưa
đại diện cho quý tộc bên gái thì cái đó coi như là chồng về chồng. Xin nhường lại bên này gái giới thiệu để cho hai ba thông gia để biết để cho mọi người xin mời. Cái tộc con nhà gái thì hôm nay thì được ngày thành hôn của hai trẻ, thì trước hết thì đây là bà nội, trước đó là ông nội đã mất còn là bà nội, thì sau đó là bà Tám, đây ông Tám, dưỡng tư dưỡng ghế, đây là cha mẹ, còn cô bác bên ngoài thì chưa có giới thiệu tới. Thì trước hết thì bây giờ ông vô bác cụ chú rể mời trước đây bà nội trước đi, mình ông bà giờ quá cố hồi sớm là có cụ tới rồi, giờ tới cô bác hiện tiền hôm nay đi. Trầu là trầu thương cao, trầu quấn quanh buồn cao, cầu thủy chung dây trầu, cầu đứng bên dương trầu. Tình là tình cho nhau, tình mãi luôn gần nhau, cầu lẽ đôi dây trầu, cầu buồn buồn làm sao. Trầu là trầu thương cao, trầu ước mơ làm sao, cầu ấy cầu thương trầu, cầu ước mơ tình đầu. Lời nguyện thề bên nhau, tình mãi luôn gần nhau, câu ước mơ ban đầu, duyên nồng đừng buồn đau. Xa cao trầu nhớ, dáng cao trầu buồn, trầu ơi sao thương quá, cao ơi sao mặn mà, duyên trầu còn quấn. Cho các con thì đến ngày hôm nay nữa, ngày thành hôn, thì trước hết thì hai cha uống với chúc mừng cho con nó được trăm năm hạnh phúc. Có buồn quá, mẹ nghe như thế trời ơi, dạ tại chứ nhậu đến nơi nhậu đó luôn đâu. Bên nhau đầu xanh bao nhiêu lá tình cao thêm đậm đà, cao ơi chung tình cùng trầu xanh, bên nhau đừng để duyên lỡ làng, muôn đời tình hồng bên nhau mãi, trăm năm duyên tình đẹp trầu cao. Trầu mà trầu xa cao, trầu nhớ nhớ làm sao, cầu ơi cầu xa trầu, cầu lẻ loi buông rầu. Tình là tình cho nhau, tình mãi luôn gần nhau, duyên kiếp đôi cầu trầu, duyên tình đẹp trầu cao. Cao đẹp dưới dây trầu, cùng quấn quýt nhau, cùng thương mến nhau. Cao bên lá trầu xanh, thắm duyên ân tình, mây xem thấy mà cứ chưa trời cũng không trời ơi.
con lên mà xây lên amen. Lạy Chúa con đi mang Chúa hoạt động và sức chân thánh mọi sự, vì Chúa là đứng trong tốt trong lành vô cùng. Lạy Chúa thì con thương yêu người ta như mình có nghe amen. Lạy mẹ cha thân yêu, con xin tha từ mẹ cha. Giờ đây thân liệu yêu đi theo chồng làm dâu mới. Lạy mẹ cha đôi bên xin khấn chúng cho tình con được chính chồng mến thương hàng chiều chuông tình nồng say. Xin bên chồng trên cha mẹ vui anh em theo con xin tha thứ cho con kém tìm vui gói cho niềm tin vô trăm cây cứu đắng đôi ta nguyện chung cầu ước. Cầu xin cho đôi ta trên Thiên Chúa mẹ từ nhân hằng giữ gìn chúng con bèn lời hứa trọn tình mai. Xin đem đừng lo cho nhau mới em ơi, anh xin hứa bèn cầu thề vẫn yêu em dẫu lao nhau trăm cây đắng anh thương trọn tình. Hôm nay đây trừ Thiên Chúa mẹ đồng tin trong chung câu thể hứa yêu đầm đà trong tình ái, và do nhân song thân con xin hứa bèn lời nguyện dầu có ngàn đắng cay cầu đầu đưa mẹ đồng tin cha mẹ cầu cho con đặng giữ trăm năm cầu xuân gia buộc tùng trọng chữ thanh danh câu tam tùng con ghi nhớ nhớ luôn mãi. Chúc chúng con tròn nghe Chúa trong tình yêu. Giờ đây hai con dâng lên Thiên Chúa mẹ đồng trinh chung câu quy ngữ yêu đậm đà trong tình mến, và sau khi sinh con vẫn như mãi được điều răng cùng rất nhiều trẻ thơ thờ một Chúa mẹ thôi. Lạy nữ vương mẹ nhân là làm cho chúng con đang sống đang vui đang cay thân lành mẹ ơi ơi bà là yêu bà chúng con xin nghe mắt thương xem chúng con chớ sao phải đã xin cho chúng con đang thấy đến Chúa Giêsu con hằng ngày cầu nguyện. Ôi con tay nhân tay giữa tay thứ hai ra con đến trước tòa như vương quy quyền dân mạnh dân xa như tôi lòng yêu mến có trốn nơi mẹ tấm thân nhỏ hèn trời còn luôn nuôi sống bằng gì. Ôi Maria xin mẹ nhân lời tâm thần xa cầu con đến thiên nhân quyết chi thăng hoa nhờ mẹ với mẹ vẫn chỉ nhưng đâu vì mẹ trong mẹ nước mẹ thông trị nhưng xây lên đường mới xây đắp tinh hoàng nước cha muôn người. Chúng con ngày ngày dân chơi nhân từ cho các con linh hồn làm lên chúa nghỉ ngơi hạ xe tới mặt đi vô trời xa nơi vì em cùng hai mẹ nhớ nhân cha và con và tinh thần trình đại diện tập bên gái thì bên trai trình cái lễ hợp cẩn mời chấp lễ xin kính trình dâu không anh diễn mời đưa dâu không có tức để bụng cho nó muốn để tình họ đưa cho dâu đưa dâu cho là đúng cái cho nó gọn đến đây là có những cái nội dung chương trình xin kính chào chương trình chú quý là mấy đứa nó hạnh phúc. Đèn trăng treo tút trên cao ánh sao chừng muôn ngọn nến
lập lòe đom đóm hoa đăng rước dâu em đi vào làng. Em theo anh đi về, về quê hương ta sống. Em theo anh đi về, tình quê hương mặn nồng. Đồng xanh như gái chưa con, lúa nhung xôn xao chào đón. Bầy chim nghệ sĩ khoe khoang, thấy em đua nhau hòa đàn. Gió mát trăng thanh, ôi gió mát trăng thanh, dù tình ta như sóng dù con thuyền tình. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ôi quê hương tuyệt vời, quê hương tuyệt vời. Nước mắt hoa thơm, ôi nước mắt hoa thơm, được tình ta đi tới giấc mơ tuyệt vời. Che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối, vườn cau thơm ngát hương hoa hơi, em theo anh vào nhà. Vườn cau thơm ngát hương hoa hơi, em theo anh vào nhà. Đường che che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối, vườn cau thơm ngát hương hoa hơi, em theo anh vào nhà. Son sắc thủy chung, chúc mừng chị ba.